Bây giờ là gần 11 giờ rồi thì tôi sẽ đi thử cái món này nha mọi người. Chúng ta sẽ có đây, trái cây đông lạnh, nước đá nha, cho nước lọc vô trong cái tô nè, đá. Ủa? Đâu có hiện tượng gì xảy ra đâu, tôi thất bại rồi mấy bà. Tự vậy nó mềm theo ấy, nó không có đóng một lớp đá ở bên ngoài, mọi người thấy không? Tự vậy